Unit 9 The Most Beautiful Home. Các bạn thân mến, các bạn đang theo dõi chương trình học tiếng Anh giao tiếp được phát sóng liên tục trên đài truyền hình Việt Nam nhằm giúp người học tăng cường các kỹ năng giao tiếp, chủ yếu là kỹ năng nghe và nói, listening and speaking skills. Trong bài trước, chúng ta đã biết là Anne đang đến thăm ngôi nhà của Sarah. Xin mời các bạn theo dõi lại phim và ôn lại cách nói về ngôi nhà và gia đình của mình. Here we are. How much is that? That will be $17.50. Thanks, love. Keep the change. Thank you. Have a nice day. Thank you. Hello, I'm Anne. Mummy. Come in, Anne. What a beautiful house. It's been a lot of work, but we're getting there. This is the bathroom. This is my daughter's bedroom. And here's the kitchen. Anne's here. You've met my daughter Louise. Hello, Louise. I'm helping. Yes, I see. And my husband Mark. Hello again. Oh, sorry about my heavy bag. Just kidding. But you haven't met my little brother? This is Steve. I was going to pick you up this morning. You wouldn't let me. I'm sorry. I like to find my own way around. No worries. Maybe another time. Yes, maybe. Come on, let's go outside. Trong bài học ngày hôm nay, sau phần luyện nghe, các bạn sẽ học một số cấu trúc câu so sánh với tính từ của tiếng Anh. Trước hết, xin mời các bạn theo dõi phim và ghi nhớ nội dung chính của đoạn phim ngày hôm nay. Hãy lựa chọn trong một số câu gợi ý sau. 1. They're having lunch. 2. Sarah's home is beautiful. 3. They are talking about homes and places. 4. Anne has never been to the zoo. Mời các bạn theo dõi phim. So, Anne, have you been to an Australian home before? No, never. It's a beautiful home, Sarah. So big. The rooms are much bigger than at home. There's more space here. Do you live in a house? No, Steve. She lives in an igloo. Actually, no, we live in an apartment. Most people do. Singapore is much busier than Adelaide and more crowded. Yeah, and more exciting. It's so boring here. It's quieter. Some people like that. I don't think it's boring. Adelaide is a very beautiful city. It's a better place to live than anywhere else I've been. But you haven't been anywhere. Mark hates travelling. I love it. I just don't see the point of it. What about you, Steve? Do you like to travel? Yes. Yeah, I've been to Kuala Lumpur and to Bali. Bali's great. I've been to the zoo. You're lucky. I haven't been to the zoo. I'd love to go to the zoo. I'll take you. Các bạn thấy là nhiều lúc sự ngây thơ của trẻ em có tác động rất nhiều đến người lớn. Biết đâu câu nói của Louise sẽ tạo cho Steve một cơ hội nào đó. Quay trở lại bài, theo các bạn thì nội dung chính của đoạn phim vừa rồi là gì? Như chúng tôi đã trao đổi trong các bài học trước, để có được ý chính, chúng ta phải luyện cách tổng hợp ý thật nhanh và có thể sử dụng các từ của mình để nói lại ý chính của cả đoạn phim đó. Điều này khác với trong văn viết, vì trong một đoạn văn, thường chúng ta có thể tìm thấy một câu ở đầu hoặc cuối đoạn văn thể hiện ý chính của cả đoạn. Chúng ta cùng phân tích các câu gợi ý ở trên.
1. They're having lunch. 2. Sarah's home is beautiful. 3. They're talking about homes and places. 4. Anne has never been to the zoo. Trong số các câu trên, các bạn có thể nhận thấy ngay là câu 2 và câu 4 chỉ là các chi tiết trong đoạn phim. Còn lại câu 1 và câu 3 đều có vẻ thể hiện tốt hơn nội dung cơ bản của đoạn phim vừa rồi. Câu 1 miêu tả lại sự kiện, còn câu 3 miêu tả lại những gì họ trao đổi với nhau. Theo tôi, câu số 3 thể hiện tốt hơn ý chính của đoạn phim. Tất nhiên sẽ tốt hơn nếu thay từ talking about bằng comparing. Thì câu này sẽ thể hiện tốt hơn nhiều ý chính của đoạn phim vừa rồi. Bây giờ chúng ta cùng tiếp tục luyện nghe lấy thông tin chi tiết qua bài tập xác định câu đúng, sai. Theo các bạn thì trong số các câu sau đây, câu nào đúng, câu nào sai so với thông tin trong đoạn phim? 1. Anne lives in an igloo. 2. Mark and Sarah like traveling. 3. Steve has been to Malaysia. 4. Anne has never been to the zoo. Từ igloo trong câu 1 có nghĩa là ngôi lều tuyết của người Eskimo. Mời các bạn theo dõi phim. So Anne, have you been to an Australian home before? No, never. It's a beautiful home, Sarah. So big. The rooms are much bigger than at home. There's more space here. Do you live in a house? No, Steve. She lives in an igloo. Actually, no, we live in an apartment. Most people do. Singapore is much busier than Adelaide and more crowded. Yeah, more exciting. It's so boring here. It's quieter. Some people like that. I don't think it's boring. Adelaide is a very beautiful city. It's a better place to live than anywhere else I've been. But you haven't been anywhere. Mark hates travelling. I love it. I just don't see the point of it. What about you, Steve? Do you like to travel? Yes. Yeah, I've been to Kuala Lumpur and to Bali. Bali's great. I've been to the zoo. You're lucky. I haven't been to the zoo. I'd love to go to the zoo. I'll take you. Không hiểu khi theo dõi đoạn phim ngày hôm nay các bạn có cảm tưởng gì. Nhưng tôi thấy ngay sự khác biệt giữa cách nói chuyện, ánh mắt giữa hai người Steve với Anne và Sarah với Mark. Trong bài này các bạn cũng thấy là các nhân vật nói một số câu mà chúng ta không thể hiểu ngay được mà phải suy luận một chút. Ví dụ câu số 1 trong bài tập ở trên. Anne lives in an igloo. Chắc các bạn cũng xác định được câu này là sai so với thông tin trong bài, vì Anne sống trong một căn hộ ở bên Singapore. Tuy nhiên theo các bạn thì tại sao Mark lại nói câu này? Chúng ta cùng theo dõi lại phim. Do you live in a house? No, Steve. She lives in an igloo. Actually, no, we live in an apartment. Chắc các bạn cũng đoán được ý của Mark. Anh không muốn nói là Anne sống trong một căn lều tuyết của người Eskimo. Chắc anh chỉ muốn nhắc Steve là đừng hỏi một câu ngốc nghếch như vậy, vì Mark nghĩ là ai cũng phải có nhà chứ. A house. Tuy nhiên các bạn thấy là Anne đã trả lời ngay là cô sống trong một căn hộ ở Singapore, và hầu hết người Singapore đều sống trong căn hộ. Quay trở lại với bài tập trên, các bạn có xác định được câu nào đúng, câu nào sai trong số các câu còn lại hay không? Xin mời các bạn theo dõi lại phim và kiểm tra đáp án. Adelaide is a very beautiful city. It's a better place to live than anywhere else I've been. But you haven't been anywhere. Mark hates travelling. I love it. I just don't see the point of it. Câu này cũng sai phải không các bạn? Vì chỉ có Sarah là thích đi du lịch thôi, còn Mark thì không, thậm chí còn ghét đi du lịch. Trong đoạn này các bạn cũng thấy là khi Sarah nói câu trên, Mark có vẻ hơi phật ý và nói I just don't see the point of it. Căn cứ vào giọng điệu của Mark thì câu này có nghĩa là tôi không hiểu cô định nói gì.
Sau đó Anne thấy không khí có vẻ hơi căng thẳng nên quay sang Steve hỏi để lái câu chuyện sang hướng khác. Xin mời các bạn theo dõi tiếp và kiểm tra câu trả lời của mình. What about you, Steve? Do you like to travel? Yes. Yeah, I've been to Kuala Lumpur and to Bali. Bali's great. Câu này đúng phải không các bạn? Vì Steve đã từng đến Kuala Lumpur và Bali, hai thành phố nổi tiếng của Malaysia. Thế còn câu cuối cùng thì sao? Mời các bạn tiếp tục theo dõi phim. I've been to the zoo. You're lucky. I haven't been to the zoo. I'd love to go to the zoo. I'll take you. Câu này cũng đúng phải không các bạn? Và anh chàng Steve chớp ngay lấy cơ hội và nói là sẽ đưa Anne đi thăm vườn thú. Anh chàng Steve trông có vẻ lù khù, thế mà nhanh mồm nhanh miệng ra phết nhỉ. Không biết là khi anh ta đưa Anne đi thăm vườn thú thì có cho cô cháu Louise đi cùng hay không? Quay trở lại bài, các bạn thấy là trong bài này có rất nhiều các câu so sánh với tính từ như big, bigger, small, smaller. Xin mời các bạn nhắc lại một số câu so sánh khác nhau trong phim. The rooms are much bigger than at home. Singapore is much busier than Adelaide and more crowded. It's quieter. Some people like that. Trong phim ngày hôm nay, các bạn thấy các nhân vật so sánh thành phố Adelaide của Australia với quốc đảo Singapore. Thành phố Adelaide thuộc bang miền Nam của Australia có dân số khoảng hơn 1 triệu người và diện tích khoảng 1.800 km². Trong khi đó, quốc đảo Singapore có dân số là hơn 4,5 triệu người mà diện tích chỉ bằng huyện Cần Giờ của thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 697 km². Vì vậy, Steve mới nói It's boring here. Sau đây xin mời các bạn theo dõi chuyên gia của chương trình giải thích cấu trúc câu so sánh với tính từ. Now listen to what Anne says when she compares it to her home in Singapore. The rooms are much bigger than at home. The rooms are bigger. Rooms can be big, and other rooms can be bigger. A word can be small, and another word can be smaller. To compare two things, we change some adjectives by adding an sound. Big, bigger. Small, smaller. Những tính từ như các bạn vừa thấy trong ví dụ là các tính từ ngắn, vì khi phát âm chúng chỉ có một âm tiết. Ví dụ big, small. Với những tính từ ngắn, khi so sánh ta thêm đuôi er, đọc là vào sau các tính từ đó. Cấu trúc câu so sánh đầy đủ của tính từ ngắn là tính từ ngắn cộng với cộng với than. Ví dụ Singapore is much busier than Adelaide and more. Singapore is much busier than Adelaide and more. Các bạn hãy tìm đọc thêm trong các cuốn sách ngữ pháp về so sánh tính từ ngắn của tiếng Anh. Trong một số bài sau, chúng tôi cũng sẽ giải thích thêm về cách sử dụng dạng so sánh của tính từ. Cũng trong bài, chúng ta thấy là Anne có sử dụng thêm một trạng từ chỉ mức độ, đó là từ much trước tính từ so sánh. Mời các bạn theo dõi phần giải thích của Branton. Things can be big, bigger, and much bigger. Cũng trong câu nói của mình, khi so sánh Singapore với Adelaide, Anne còn nói thêm more crowded. Đây là trường hợp so sánh với tính từ dài, thường là các tính từ có từ 2 âm tiết trở lên. Ví dụ crowded, beautiful, interesting. Xin mời các bạn nghe Branton giải thích thêm. There's another way of making these sorts of comparisons. Adelaide is busy and crowded, but Singapore is much busier than Adelaide and more crowded. Singapore is more crowded than Adelaide. Instead of adding the sound to crowded, we say more crowded. This is crowded. This is more crowded. And this is much more crowded.
We mostly use more with long adjectives and with short adjectives. Crowded, more crowded. Big, bigger. Các bạn có nhớ Steve nói gì khi so sánh Singapore với Adelaide không? Chúng ta cùng theo dõi lại. Sau đó nghe Branton giải thích thêm. Singapore is much busier than Adelaide and more crowded. Yeah, and more exciting. He said that Singapore is more exciting. Exciting is a long adjective, so we say more before it. More exciting. Chúng ta cùng tiếp tục luyện. Mời các bạn theo dõi lại câu nói sau của Mark khi nói về thành phố Adelaide. It's a better place to live than anywhere else I've been. Ngoài những trường hợp so sánh có quy tắc như ở trên, các bạn hãy lưu ý tới một số trường hợp so sánh bất quy tắc với một số tính từ như good, bad. Mời các bạn nghe Branton giải thích. Better. There are two important adjectives that don't have more said before them or added to them. These adjectives are good and bad. Things can be bad and they can be worse. One thing can be good, but another thing can be better. Chúng ta cùng luyện. Xin mời các bạn hãy so sánh những địa danh và đồ vật sau, sử dụng các tính từ gợi ý. Fat. This boy is fatter than that one. Beautiful. This singer is more beautiful than this one. Fast. This car is much faster than that one. Famous. Sydney is more famous than Adelaide. Crowded. Ho Chi Minh City is more crowded than Hanoi. Một số bạn có thể không nghĩ như vậy. Tuy nhiên khi nghe đến tên Sydney, hầu hết mọi người đều biết ngay đó là một thành phố ở Australia. Và chắc là nhiều bạn hôm nay mới nghe đến tên thành phố Adelaide đúng không? Sau đây xin mời các bạn tiếp tục luyện sử dụng so sánh tính từ theo hướng dẫn của Branton và Michelle. Let's compare a few things. Which one of us is taller? Stand up, Brenton. I'm taller than you. Yes, Brenton is taller than me. That makes me shorter than you. Well, that's true, but you have longer hair. Yes, my hair is much longer than yours. Trong câu so sánh của mình, Michelle dùng đại từ sở hữu yours ở cuối câu. Từ này dùng để thay thế cho your hair. Chắc các bạn có nhớ là gia đình An sống ở trong một căn hộ, an apartment. Đây là từ Anh Mỹ. Còn ở Australia và cả ở Vương quốc Anh nữa, người ta thường dùng từ flat để chỉ căn hộ. Xin mời các bạn theo dõi Branton và Michelle nói một số câu so sánh ngôi nhà với căn hộ và nhắc theo. Houses are bigger than flats. Houses are bigger than flats. Đấy là ở Australia thôi phải không các bạn? Còn ở Việt Nam chúng ta thì không hoàn toàn là như vậy. Vì có những căn hộ rất rộng và những ngôi nhà siêu nhỏ. Xin mời các bạn tiếp tục theo dõi phim và nhắc lại các câu so sánh. What's bigger than a house? A mansion. A mansion is bigger than a house. And what's bigger than a mansion? A palace. A palace is bigger than a mansion. What's bigger than a house? A mansion. A mansion is bigger than a house. And what's bigger than a mansion? A palace. A palace is bigger than a mansion. Xin mời các bạn cùng chiêm ngưỡng cung điện nổi tiếng trên thế giới. Vienna, Austria.
hãy sử dụng một số tính từ khác nhau để so sánh một số đồ vật theo hướng dẫn của Michelle. Here I have a pencil and a needle. Both of them are sharp, but which one is sharper? What do you think, Brenton? Ouch! The needle is sharper than the pencil. True. Now, here's another pencil. They're both long, but which pencil is longer? The red one or the blue one? You tell me. The red pencil is longer than the blue one. And we can also use the word short, the opposite of long. Which pencil is shorter? The blue pencil is shorter than the red one. Now it's your turn to use some comparative adjectives. Here I have a pencil and a needle. Both of them are sharp, but which one is sharper? What do you think, Brenton? Ouch! The needle is sharper than the pencil. True. Now, here's another pencil. They're both long, but which pencil is longer? The red one or the blue one? You tell me. The red pencil is longer than the blue one. And we can also use the word short, the opposite of long. Which pencil is shorter? The blue pencil is shorter than the red one. Chúng ta cùng tiếp tục luyện nói sử dụng cấu trúc câu so sánh tính từ dài. Chắc các bạn còn nhớ là với tính từ dài, ta thêm từ more trước các tính từ và sau đó là từ than. Hãy trả lời câu hỏi của Michelle. What about the word beautiful? Who is more beautiful? Brenton or me? Câu hỏi này hơi khó nhỉ? Vì ta thường so sánh hai người đàn ông với nhau dùng từ handsome, hoặc hai người phụ nữ với nhau dùng từ beautiful. Từ có thể dùng chung cho cả nam và nữ là good looking. Chúng ta cùng theo dõi câu trả lời xem nhé. That's right. I am more beautiful than Brenton. I'm not so sure about that. Rõ ràng là Brenton không đồng ý với câu nói so sánh của Michelle. Hai người còn không đồng quan điểm so sánh một số con vật sau đây. Các bạn hãy nói câu so sánh của mình trước họ, xem là các bạn giống quan điểm với Michelle hay Brenton nhé. Well, tell me this. Here are two animals. Which animal is more dangerous? The lion or the mouse? The lion is more dangerous than the mouse. Which animal is more frightening? The mouse is more frightening than the lion. I don't think so. I think the lion is more frightening than the mouse. Not to me. What about this one? The snake is much more frightening than the mouse. I agree. Well, tell me this. Here are two animals. Which animal is more dangerous? The lion or the mouse? The lion is more dangerous than the mouse. Which animal is more frightening? The mouse is more frightening than the lion. I don't think so. I think the lion is more frightening than the mouse. Not to me. What about this one? The snake
is much more frightening than the mouse. Không biết các bạn thế nào, chứ tôi thì tôi rất sợ rắn. Và vì vậy, tôi đồng ý với Brandon. Trước khi kết thúc bài học ngày hôm nay, xin mời các bạn theo dõi lại toàn bộ phim và ôn lại cách sử dụng cấu trúc câu so sánh với tính từ ngắn và tính từ dài trong tiếng Anh. So Anne, have you been to an Australian home before? No, never. It's a beautiful home, Sarah. So big. The rooms are much bigger than at home. There's more space here. Do you live in a house? No, Steve. She lives in an igloo. Actually, no, we live in an apartment. Most people do. Singapore is much busier than Adelaide and more crowded. Yeah, and more exciting. It's so boring here. It's quieter. Some people like that. I don't think it's boring. Adelaide is a very beautiful city. It's a better place to live than anywhere else I've been. But you haven't been anywhere. Mark hates travelling. I love it. I just don't see the point of it. What about you, Steve? Do you like to travel? Yes. Yeah, I've been to Kuala Lumpur and to Bali. Bali's great. I've been to the zoo. You're lucky. I haven't been to the zoo. I'd love to go to the zoo. I'll take you. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong bài sau. Until then, goodbye.